3 năm trước. Đây chẳng phải là cảnh tượng 3 năm trước lần đầu tiên ta đến Dũng Nghị Hầu phủ sao? Đây là thế nào? Ta thật sự trọng sinh rồi. Ngẩn người ra đó làm gì? Hôm nay đến Dũng Nghị Hầu phủ dự tiệc, ngươi phải thể hiện cho tốt. Đừng phụ lòng đại công tử. Tấm lòng chân thành. Thì ra đôi cẩu nam nữ này lúc này đã câu kết với nhau rồi, còn lừa ta gả vào hầu phủ, dùng mạng của ta và hài tử ứng kiếp. Kiếp này ta sẽ khiến các ngươi nợ máu phải trả bằng máu. Tỷ tỷ yên tâm, ta nhất định sẽ thể hiện thật tốt. Cơn ho của ngươi đã nhiều ngày rồi. Nghe nói hôm qua lại mời thái y. La phu nhân, có cách nào không? Thái y nói bệnh lâu ngày, Đoàn phu nhân tổn thương phế phủ, thuốc thông thường không cứu được. Việc này phải làm sao? Thái y có một phương thuốc bí truyền, nói cần dùng máu của con gái làm thuốc dẫn. Còn cần người con gái này bằng lòng tự nguyện mới có thể bổ âm dưỡng khí. Vậy thuốc dẫn này tìm ở đâu? Phải đó, thiên hạ nếu có cô nương tốt bụng như vậy, ta nhất định phải để ra trạch nhà chúng ta cưới nàng về. Muội muội, tỷ tỷ muốn nói là muốn gả cho đại công tử. Bây giờ là cơ hội tốt nhất, đúng không? Muội biết rồi. Vi Nguyệt, thả ta ra. Tỷ tỷ vì Đoàn phu nhân hiến máu chữa bệnh, nghĩa cử cảm động trời đất. Xin hầu phủ thương xót tấm lòng hiếu thảo của tỷ tỷ, thanh toàn cho tỷ tỷ và đại công tử nên duyên vợ chồng. Chuyện hôn nhân đại sự sao có thể đùa giỡn như vậy? Vi Nguyệt, đừng lại đây. Dừng tay. Đây là Dũng Nghị Hầu phủ. Người điên rồi sao? Mẫu thân, người đừng lo lắng. Hầu phủ bọn họ thế lực lớn, La phủ chúng ta cũng không phải dễ bị bắt nạt. Tỷ tỷ ta một lòng si tình, cắt thịt hiến máu chỉ để cầu được mối nhân duyên này. Còn hầu phủ các người lại muốn nuốt lời. Nghe nói hôm nay hoàng thượng cũng ở tiền viện, ta sẽ đi cùng tỷ tỷ đòi lại công đạo. Thả ta ra, tỷ tỷ đừng sợ. Muội muội biết, hôm nay nếu tỷ không gả cho đại công tử, tỷ thà mất mạng ở đây. Muội muội nhất định thanh toàn cho tỷ. Người đâu? Chặn con tiện nhân này lại cho ta. Đừng tới đây. Mẫu thân, sao người có thể đối xử với tỷ ấy như vậy? Tỷ ấy cũng là con gái ruột của người. Cho dù tỷ tỷ ái mộ đại công tử, tư thông là tỷ ấy sai, người cũng không thể mắng tỷ ấy là tiện nhân được. Ngươi đây chẳng phải là thúc thúc của Đoàn gia trạch, công trạng hiển hách, lại bỏ mạng ra trường. Vị tiền hầu ra sao? Cô nương tuổi còn trẻ đã không muốn sống nữa sao? Dũng Nghị Hầu, Đoàn Du dám ở Dũng Nghị Hầu phủ gây rối. Thúc thúc thật sự đã mất mạng rồi sao? Kiếp trước tổ phụ già rồi mới có con trai, cưng chiều hắn như bảo bối, đè đầu cưỡi cổ chúng ta bao nhiêu năm nay, hắn cuối cùng cũng mất mạng rồi. Không uổng công chúng ta tốn bao nhiêu bạc mua chuộc phó tướng của hắn. Việc này làm không chút sơ hở. Từ nay về sau, ngươi chính là Dũng Nghị Hầu. Dũng Nghị Hầu, Đoàn Du. Đúng rồi, thời điểm này vẫn chưa bị sát hại. Hầu phủ hiện tại vẫn là hắn định đoạt. Dũng Nghị Hầu, mẫu tử đại công tử dùng hôn sự làm mồi nhử, câu dẫn tỷ tỷ ta cắt cổ tay lấy máu, giờ lại trở mặt không nhận. Xin Dũng Nghị Hầu phân xử, đòi lại công đạo. Nếu thật lòng muốn mất mạng thì ra tay quyết đoán sẽ không nhẹ nhàng như vậy. Ta thấy cô nương chẳng muốn mất mạng chút nào.
ngược lại còn muốn lôi bằng được tỷ tỷ cô vào hầu phủ ta. Người này thật tinh tường, ta lại không lừa được hắn. Ta ghét nhất Hậu Trạch, toàn chuyện thị phi, chơi trò khuôn vặt, bày mưu tính tế. Hầu ra, ta lấy máu chữa bệnh cho Đoàn phu nhân, tuyệt đối không phải muốn bám víu hầu phủ. Nếu có lời nào sai, trời chu đất diệt. Vi Nguyệt, ta yêu nàng, sao nàng có thể đẩy ta cho người khác? Đôi cẩu nam nữ, các ngươi cứ muốn hại ta thì đừng trách ta độc ác. Nhị cô nương, đây là trà định thân, phu nhân ban cho người. Trà định thân, e là trà trợ hứng thì có. Ta rõ ràng một ngụm cũng chưa nuốt xuống. Không được, ta phải nhanh chóng quay về. Ngươi điên rồi. Đừng tới đây, đừng chạm vào ta, nếu không ta sẽ lấy mạng ngươi. Ngươi lấy mạng đi. Ngươi trúng Nguyễn Hương Tán rồi, ta cho ngươi chạy, ngươi cũng chạy không thoát. Đến đây, ngươi đừng chạm vào ta, nếu không ta dù có mất mạng cũng sẽ không để ngươi chạm vào ta. Một đầu ngón tay. Rượu mời không uống, muốn uống rượu phạt. Tiện nhân. Còn tiện nhân, hôm nay ta sẽ xử lý ngươi. Một lát nữa tóm được còn tiện nhân kia thì cho nó gả ngay cho Gia Trạch. Gạo nấu thành cơm rồi, nó không dám không đồng ý. Đứng lại. Mẫu thân, ta bảo con đi thay đồ, còn lại đầu tóc rối bời mà ra ngoài. Con vừa ở trong đó làm gì? Không có gì, vừa rồi nha hoàn làm đồ trà, làm ướt bộ đồ thay nên con mới tùy tiện tìm cái áo choàng che chắn, không làm chậm trễ việc về phủ. Ta thấy không đơn giản như vậy. Cái áo choàng trên người con trông quen mắt, là bộ đông trang mới hầu phủ may cho Đoàn Du. Sao lại ở trên người con? Con ấp úng, ta phải xem thử con đang giở trò quỷ quái gì. Mẫu thân, người nghe con nói, người không được vào trong. Bên trong có gì? Bên trong có thứ không đứng đắn. Con sợ mở cửa này ra sẽ làm tổn hại thanh danh hầu phủ. Tiện nhân, quần áo đều bị xé rách hết rồi còn nói dối ta. Nói vừa rồi với tên đàn ông nào ở trong đó làm bậy. Con không có. Phu nhân, nô tỳ vừa rồi thấy đại thiếu gia vào phòng khách đấy. Đồ vô liêm sỉ, tiện nhân, cút. Vừa rồi còn ra vẻ tiết hạnh liệt nữ, sau lưng lại leo lên giường con trai ta. Thật là hạ tiện. Đồ tiện tỳ sinh ra tiện chủng, đúng là hạ tiện. Ta cũng không còn mặt mũi nào đòi hỏi hầu phủ sinh lễ hậu hĩnh nữa. Tối nay một chiếc kiệu nhỏ rước vào, coi như thành hôn. Mẫu thân tuyệt đối không được. Chuyện hôn nhân đại sự sao có thể khinh suất như vậy? Còn không phải do mình tự làm tự chịu. Mặt mũi La phủ chúng ta đều bị con làm mất hết rồi. Tiếng gì vậy? Kỳ Vân, sao con lại ở đây?
Con không biết. Sao con lại ở đây? Đây là đâu? Nhanh lên, đậy lại. Không ngờ tỷ tỷ bên ngoài thì ra vẻ tiết hạnh liệt nữ, nhưng sau lưng lại leo lên giường đại công tử. Mẫu thân nói La phủ không còn mặt mũi nào mà đòi hỏi sính lễ từ hầu phủ nữa. Đêm nay một chiếc kiệu nhỏ sẽ đưa người vào hầu phủ, coi như là thành thân. Ngươi nói bậy bạ gì đó? Cái gì mà kiệu nhỏ? Hôn nhân đại sự sao có thể đùa giỡn như vậy? Nhưng mà tỷ tỷ và đại công tử đã gạo nấu thành cơm rồi. Nếu không thành thân thì thanh danh của La phủ sẽ bị tỷ tỷ làm mất hết. Tiện nhân, câm miệng cho ta. Ồn ào quá. Có chuyện gì vậy? Hầu gia cũng thấy rồi. Tỷ tỷ ta và đại công tử tâm đầu ý hợp, mong hầu gia thành toàn. Thấy rồi. Xem ra cháu trai của ta mệt lắm rồi. Ý của La nhị cô nương là ta nên tác thành như thế nào? Một tiếng trước. Cứu ta với. Ta đã đánh ngất hắn rồi. Chuyện còn lại ngươi tự xử lý. Ta ghét nhất chuyện hậu trạch, đầy những chuyện thị phi. Nếu ta nói chuyện hậu trạch thị phi mà ngươi ghét nhất ấy sẽ lấy mạng ngươi thì sao? Hầu gia đã làm gì ta? Ngươi chúng phải kịch độc. Ta vừa điểm huyệt cho ngươi rồi. Chịu đựng thêm một chút là được. Hầu gia xử lý chuyện này rất có kinh nghiệm. Ngươi vừa nói có người trong hậu trạch muốn lấy mạng ta. Nói rõ đi. Hầu gia vừa mất quân báo, lại không tìm ra gian tế. Người của ngươi nhận hối lộ, muốn đâm sau lưng ngươi trên chiến trường. Tin tức bí mật như vậy người biết được bằng cách nào? Kẻ hối lộ hắn chính là mẹ con Đoàn Gia Trạch. Ta đã lén nghe cuộc nói chuyện của hai mẹ con bọn họ nên mới biết được. Ngươi muốn bổn hầu phối hợp như thế nào? Bắt La Kỳ Vân lại đây. Ta muốn cô ta tự làm tự chịu. Sự việc đã đến nước này, Dũng Nghị hầu phủ ta tuyệt đối sẽ không xuất hiện kẻ bội bạc. Chuyện hôm nay ta làm chủ. Gia Trạch và hôn sự của La đại cô nương đã định, chọn ngày lành tháng tốt cưới vào phủ. Đây chỉ mới là bắt đầu. Ta muốn từng bước khiến các ngươi vạn kiếp bất phục. La phủ, ngươi quỳ xuống cho ta. Người tư thông là tỷ tỷ. Tại sao mẫu thân lại trách phạt con? Chút kỹ xảo của ngươi còn có thể giấu được ta sao? Tỷ tỷ của ngươi là bị ngươi hãm hại. Sao nào? Các ngươi hãm hại ta thì được, ta vì tự bảo vệ mình phản kích lại không được. Dựa vào cái gì? Ngươi chỉ là một thiếu nữ. Ta là chủ mẫu của La gia. Ta muốn người mất mạng ngay đêm nay. Ngươi sẽ không sống đến ngày mai. Đúng, đánh mất mạng con danh con này. Người đâu? Lột đầu cô ta cho ta, kéo ra ngoài đánh. Dừng tay. Thánh thượng có chỉ. Thánh thượng có chỉ thị gì? Thánh thượng ban hôn nữ nhi La thị gả vào Dũng Nghị hầu phủ, làm Dũng Nghị hầu phu nhân. Thật sao? Thánh thượng muốn nữ nhi của ta làm Dũng Nghị hầu phu nhân. The film was translated and narrated by M Media. Rốt cuộc chuyện này là sao? Người hầu nói không rõ ràng. Tại sao thánh thượng lại ban hôn Đoàn Du và La Kỳ Vân? Nhất định là Đoàn Du
cầu thánh thượng ban hôn. Trước là chiếm tước vị của con, lại cướp cả phu nhân của con. Mẫu thân yên tâm, Kỳ Vân đối với con một lòng một dạ, tuyệt đối sẽ không bằng lòng gả cho Đoàn Du. Đi đến La Phủ xem sao. Thánh thượng ban hôn, đó chính là chuyện vinh hiển gia tộc đó. Đợi con làm Dũng Nghị hầu phu nhân, ngay cả Đoàn phu nhân cũng phải thấp hơn con một bậc. Nhưng mà hôm đó hầu gia rõ ràng thấy con và đại công tử trên giường. Vậy thì đã sao? Đây là thánh thượng ban hôn, ai dám cự tuyệt. Nhưng con đừng quên, chính thất của đại công tử và đứa con đầu lòng sẽ bị hiến tế. Nhưng chúng ta không phải, rõ ràng đã nói rõ sẽ hại mất mạng hầu gia, sau đó để đại công tử kế thừa tước vị. Đợi con làm Dũng Nghị hầu phu nhân thì chúng ta đương nhiên phải giữ lại tước vị Dũng Nghị hầu. Kỳ Vân, muội đừng lo. Chuyện ban hôn đã là thánh thượng ban hôn, nhà họ La chúng ta chỉ có thể chấp nhận. Đoàn công tử, cuối cùng hai ta có duyên mà không phận. Nhưng từ nay về sau, ta cũng là thầm thầm của Trang rồi. Chúng ta là người một nhà. Hai mẹ con các ngươi đúng là gió chiều nào theo chiều ấy. Đồ tiện nhân, ngươi nghĩ ngươi bỏ ta được sao? Ngươi dám đánh con gái ta? Ngươi làm gì vậy, đồ điên? Mẫu thân, ngươi dám động vào con trai ta, ta liều mạng với ngươi. Mẫu thân, đừng đánh nữa. Sao trước đây ta không phát hiện ra hầu ra lại nam tính đến vậy? Kiếp này được gả cho người đàn ông như vậy, ta mãn nguyện rồi. Tỷ tỷ lúc đó leo lên giường đại công tử, bây giờ lại nhào vào lòng hầu ra. Chẳng lẽ tỷ tỷ muốn một nữ hầu hạ hai chồng sao? Tiện nhân, liên quan gì đến ngươi, cút về cho ta. Mẫu thân nói hơi sớm rồi. Có lẽ ở đây thật sự có việc của ta. Thánh thượng đã hạ chỉ, tỷ tỷ ngươi sắp là Dũng Nghị hầu phu nhân rồi. Đến lúc đó, ngươi còn không xứng xách dép cho nó. Ai xách dép cho ai còn chưa biết đâu. La Phủ tiếp chỉ. The film was translated and narrated by M Media. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết. La gia thứ nữ là Vi Nguyệt, dung mạo tú lệ, tài đức vẹn toàn, đặc biệt ban hôn cho Dũng Nghị hầu làm chính phi. Chọn ngày lành tháng tốt thành hôn. Thứ nữ là Vi Nguyệt. Không thể nào. Đồ tiện nhân, đáng lẽ lúc trước ta nên bóp mất mạng ngươi. Không ngờ La gia lại nuôi một con rắn độc như ngươi. Ngươi xuống địa ngục đi, vị trí hầu phu nhân rõ ràng là của ta. Quỳ xuống. Ngươi nói gì? Từ hôm nay trở đi, ta chính là Dũng Nghị hầu phu nhân do hoàng thượng sắc phong. Sau này gặp ta đều phải hành lễ. Kiếp trước các ngươi hại ta thế nào, kiếp này ta sẽ dẫm lên đầu các ngươi, để các ngươi trả lại gấp bội. Khăn đỏ mở ra, như ý các tường. Hầu ra nhận khăn, mời hầu phu nhân cùng uống rượu giao bôi. Tỷ nữ Xuân Nhi, kiếp này kiếp sau mãi bên nhau. Diễn thì phải diễn cho trọn vẹn. Hầu ra, mời chàng. Những việc ta đã hứa với nàng đều đã làm được rồi. Còn nàng hứa với ta thì sao?
Đêm hôm khuya khoắt uống nhiều rượu như vậy, cẩn thận hại thân thể. Mẫu thân đã chuẩn bị xong cả rồi. Con yên tâm, sáng mai con sẽ là Dũng Nghị Hầu. Thúc thúc ơi là thúc thúc. Thúc đè lên đầu ta bao nhiêu năm qua. Chén rượu mừng này cứ coi như ta tiến thúc vậy. Hầu ra, vào rồi. Đừng có manh động. Đúng là một đôi uyên ương, gần đất xa trời còn thân mật như vậy. Quả nhiên là ngươi, Tào phó tướng. Ngươi làm sao biết được? Kiếp trước đêm tân hôn của ta và Đoàn Gia Trạch, phó tướng của Đoàn Du đâm Đoàn Du bị thương, khiến chàng bị thương mà ra trận, cuối cùng mất mạng trên chiến trường. Kiếp này Tân Lang đã đổi người, ta phải thay đổi tất cả. Quân báo bị đánh cắp, giấu ở đâu? Nói. Giải xuống, đánh cho đến khi hắn khai ra thì thôi. Vâng, khoan đã. Cô đang làm gì vậy? Hôn sự của ta và ngươi chỉ là một cuộc giao dịch. Chẳng lẽ hầu gia thực sự bằng lòng hạ mình động phòng với ta sao? Đương nhiên là không. Vậy thì làm phiền hầu gia lấy tấm khăn đỏ này bịt miệng thế nhân. Ta muốn nghỉ ngơi rồi, hầu gia cứ tự nhiên. Sao không có động tĩnh gì vậy? Mất mạng chưa vậy? Diễn kịch phải diễn cho trọn vẹn. Đây chính là lời cô nói. Hầu ra, người làm vậy chưa được coi là trọn vẹn. Chuyện gì vậy? Sát thủ không đến, vậy mà để bọn họ động phòng rồi. Hắn đi rồi sao? Lúc người đè lên người ta lần thứ hai thì hắn đã đi rồi. Sao người không nói sớm? Tất cả những chuyện này người thật sự nằm mơ thấy sao? Đương nhiên, giấc mơ của ta đã cứu hầu gia. Hầu gia hài lòng không? Vậy những chuyện sau đó cô có mơ thấy không? Thúc thúc mời uống trà. Thầm thầm mời uống. Người bất quá chỉ là thứ nữ do tiện nhân của La Phủ sinh ra, vậy mà dám để đích nữ. Đại tiểu thư như ta phải dâng trà cho ngươi, ngươi cũng xứng sao? La Kỳ Vân, đến Dũng Nghị Hầu phủ rồi, ngươi vẫn không chịu an phận. Vậy ta chỉ đành dạy ngươi lại cách làm người. Thầm thầm thứ lỗi, đêm qua ta động phòng hoa trúc, sáng nay người không có sức, tay run. Không sao. Dũng Nghị Hầu phủ nhà cao cửa rộng, đập bao nhiêu chén trà cũng được. Ta là Dũng Nghị Hầu phu nhân, hôm nay chén trà này ta nhất định phải uống. Tỷ nữ Nguyệt Nhi, hôm sau bỏ bột ba đậu này vào trong chén trà.
Tiện nhân, dám ra vẻ hầu phu nhân với ta. Uống chén trà này rồi sẽ cho ngươi đi ra quần giữa bản dân thiên hạ, mất hết mặt mũi. Thầm thầm, mời uống trà. Chén trà này nguội rồi. Trà mới rót mà, sao có thể nguội được? Ngươi có phải đang cố ý làm khó ta không? Vậy ngươi thử xem, chén trà này có nguội không? Ta chỉ muốn ngươi thử độ nóng lạnh của chén trà này thôi. Ngươi phản ứng thái quá vậy làm gì? Chẳng lẽ chén trà này bị ngươi bỏ thuốc? Làm sao có thể? Nếu không có, vậy sao ngươi không dám uống? Nước trà chắc chắn có vấn đề. Người đâu? Ta uống xong rồi. Thế này mới phải chứ. Trước đây ở La Phủ ngươi là tỷ tỷ, nay ở Hầu Phủ trên dưới phải có thứ bậc. Ngươi nên học cho kỹ quy củ. Cháu dâu hiểu rồi. Thúc thúc, thầm thầm, cháu dâu xin cáo lui. Khoan đã, quy củ của cô đâu? Cha của mẹ chồng cô vẫn chưa kính đó. Mau kính trả mẹ đi. Mẹ, mời người dùng trà. Con muốn làm bỏng ta sao? Ta đi trước đây. Đứng lại. Con đường đường là đích nữ La gia, lại thất lễ trước mặt mọi người, còn ra thể thống gì nữa? Ta đi trước đây. Cô ta đi ra quần rồi sao? Báo ứng nhãn tiền. Đến nhanh thật đấy. The film was translated and narrated Mặt mũi ta by mất hết rồi. Media. Ta phải khiến cho tiện nhân La Vi Nguyệt đó mất mạng. Hay là muội đi tắm rửa lại đi. Ta vẫn thấy có mùi. Nàng ta đối xử với ta như vậy rồi, huynh còn không giúp ta sao? Huynh vẫn còn lưu luyến nàng ta sao? Huynh chính là còn lưu luyến nàng ta. Huynh còn lưu luyến nàng ta. Huynh không giúp ta, đừng làm ầm ĩ nữa. Chuyện lớn như thuốc sổ, muội cũng không bàn bạc trước. Gây ra trò cười lớn như vậy, khiến mẹ tức giận sinh bệnh rồi. Vậy huynh cam tâm để nàng ta gửi lên đầu chúng ta sao? Muội yên tâm, ta có cách giúp muội xả được cơn tức này. Đáng ghét. Xấu hổ quá đi mất. Đệ muội, hôm nay ta đến miếu Quan Âm ngoài thành cầu tự. Này tiểu thúc cũng đi tiêu diệt thổ phỉ, chi bằng muội cũng đi cầu bình an cho đệ ấy. La Kỳ Vân rõ ràng biết đứa bé sẽ bị đem đi hiến tế, sao còn vội vàng đi cầu tự? Chẳng qua là muốn hại ta thôi. Nhớ kỹ, Dũng Nghị hầu phu nhân trên đầu cài một đóa hoa đỏ, chơi nát nàng ta rồi bán vào lầu xanh. Yên tâm đi, chuyện này cứ để bọn ta lo. Ta sẽ ở đây quan sát, sau khi xong việc đến tìm ta lấy phần thưởng còn lại, đảm bảo ngài hài lòng. Huynh đệ đi thôi. Đi. La Vi Nguyệt, ta chờ xem ngươi dưới thân bọn thổ phỉ sẽ ra sao.
Thầm Thầm, gần đây ta tìm được một cây trăm hoa đỏ, thấy rất hợp với Thầm Thầm. Nào. Nếu hậu gia thấy dung mạo Thầm Thầm hôm nay, chắc chắn sẽ càng yêu thích hơn. Trước kia ở La Phủ, chúng ta là tỷ muội, tỷ chưa từng đối xử tốt với ta như vậy. Nay đã khác xưa rồi. Muội bây giờ là hầu tước phu nhân, sao có thể giống như trước kia được? Cũng phải. Bắt lấy chúng nó, nhanh lên. Xuống đây, mau xuống đây. Chuyện gì đã xảy ra? Sao ta có thể giống như trước kia, để mặc ngươi sỉ nhục được? Không, không phải ta, không phải ta mà. Phu nhân, ai dám động vào Dũng Nghị hầu phu nhân, hầu gia nhất định sẽ khiến cho các ngươi tan xác nát thịt. Ta sẽ đi tìm cứu binh. Phu nhân, người hãy gắng gượng. Nàng ta mới là hầu phủ phu nhân. Ngươi xem cây trăm hoa đỏ. Không phải của ta. Đây là nàng ta đột nhiên cắm vào đầu của ta. Không phải ta. Huynh đệ, có. Chúng ta cũng tới nếm thử. Vị hầu phủ phu nhân này chơi đùa, rốt cuộc là vị gì? Được. Không phải ta. Lấy trà thay rượu. Chúc mừng phu nhân, loại bỏ La Vi Nguyệt, cái gai trong mắt này. Cùng vui. Nếu con ta làm Dũng Nghị hầu, con gái bà chính là Dũng Nghị hầu phu nhân. Sao ngươi lại quay về? Ngươi không bị... Lời này của mẫu thân thật thú vị. Ta đi thắp hương xong, tất nhiên sẽ quay về. Không bị cái gì. Con gái ta đâu? Con đường thắp hương là do hai vị tự tay sắp đặt. Ngươi nên ở đâu? Các ngươi hẳn là rõ hơn ta. Ngươi là đương gia chủ mẫu, Dũng Nghị hầu phủ. Gặp nguy hiểm, bỏ mặc cháu dâu, một mình chạy về. Tẩu tẩu lại không đi cùng chúng tôi? Trên đường gặp nguy hiểm, sao người biết được? Trừ phi nguy hiểm đó chính là do tẩu tẩu sắp đặt. Ngươi vu khống ta. Người đâu? Dùng gia pháp. Ai dám? Ngươi làm mất con dâu của ta, nên một mạng đền một mạng, đánh mất mạng cô ta cho ta. Con dâu của bà không mất tích. Đưa người lên đây. Con gái của ta. Ngươi là có ý gì? Cô ấy là cháu dâu của ngươi, ngươi làm nhục nàng ta. Đại tẩu thận trọng lời nói. Ta có phu nhân xinh đẹp như hoa, hà tất phải dính vào chuyện nhà của đại tẩu. Ngươi vu khống ta, ta sẽ đến quan phủ tố cáo ngươi. Đưa người lên đây. Con trai, ta dẹp giặc trở về, giữa đường gặp mấy tên thổ phỉ, giữa ban ngày ban mặt đè một nữ tử ra làm nhục. Ta nhìn thì ra là cháu dâu của ta. Ta nhìn kỹ nữa thì thấy cháu trai ngoan của ta cứ đứng bên cạnh thưởng thức, vẻ mặt ung dung tự tại. Ta không biết rốt cuộc đây là hát tuồng nào, cũng không dám mạo muội quấy rầy chuyện nhà tẩu tẩu, nên đã đưa hết về đây. Đồ khốn nhà ngươi, ngươi buông con trai ta ra. Bà già khốn kiếp, ngươi điên rồi. Mẹ con nhà ngươi lòng dạ hiểm độc, hại con gái ta thành ra thế này. Ta liều mạng với ngươi, chẳng phải con gái ngươi tự làm nhục mình. Ta liều mạng với các ngươi, liều mạng với các ngươi. Hầu gia chinh chiến vất vả rồi, mau về nghỉ ngơi đi. Ngươi buông tay ra. Hai người chạy cái gì?
La Phủ. Từ đường La Phủ. Mẫu thân, nữ nhi về thăm người. Nữ nhi vẫn bình an. Mẫu thân cũng phải. Sao nhiều tiền giấy thế này? Hôm nay chính là ngày tàn của La Vi Nguyệt ngươi. Dâu Đông, ngươi hại con gái ta, bị 6 tên thổ phỉ làm nhục. Nếu ta không thay nó hả giận thì thật buồn làm mẹ. Là ngươi muốn hại ta, nhưng con gái bà lại gặp báo ứng. Nếu ngươi thật sự muốn thay cô ta chút giận thì chi bằng tự kết liễu tạ tội đi. Là ngươi, tiện nhân như cô, cũng xứng tranh chức Dũng Nghị hầu phu nhân với con gái ta sao? Xuống địa ngục đi. Vi Nguyệt, hầu ra, có ta ở đây, đừng sợ. Hầu ra, là La phu nhân, là bà ta phóng hỏa. Khi chúng ta đến, bà ta đã chạy rồi. Bây giờ bắt bà ta không quan trọng, ta đưa nàng đi gặp thái y trước. Ta chỉ bị khói làm cho sặc thôi. Bản thân hầu ra bị thương, da chóc thịt bong, cũng chưa từng sốt ruột như vậy. Ta với nàng sao có thể giống nhau được? Ta đầy thương tích là vết thương ngoài da, còn làm nàng bị thương chính là làm tổn thương trái tim ta. Thế nào, đã thành công chưa? Đoàn Du đột nhiên xông vào, tiện nhân đó được hắn cứu đi rồi. Ta đã nói rồi, mưu kế đơn giản thế này không lấy mạng được cô ta đâu. Cái kế sách dự phòng mà các ngươi nói đâu, còn không mau dùng đi. Nhạc mẫu đừng vội, đây chỉ là mồi nhử thôi, màn hay còn ở phía sau. Chỉ cần người bằng lòng trả giá, lần này chúng ta nhất định có thể xử vợ chồng Dũng Nghị hầu. Đương nhiên bằng lòng, dù là cái giá lớn đến đâu, chỉ cần người bằng lòng là tốt rồi. Lấy danh thiếp của ta vào cung mời ngự y. Rõ. Đều tại ta đến muộn. Hầu ra luôn phải trải qua chuyện này. Hôm nay chuyện này mà vỡ lở ra, ta và La Phủ ân đoạn nghĩa tuyệt cũng coi như là chấp nhận được. Từ nay về sau, nơi nào có nàng và ta thì nơi đó chính là nhà. Nàng và ta mới là người thân nhất của nhau. Tiểu thư, người hãy chăm sóc phu nhân cho tốt. Ta đi nha môn một chuyến. Vâng. Tiểu thư, gọi cái con đàn bà độc ác La Vi Nguyệt ra đây. La Vi Nguyệt, đỡ ta đi xem. La Vi Nguyệt, người dám phóng hỏa thiêu từ đường La Phủ, thiêu mất mạng nhạc mẫu của ta. Bà ấy là đích mẫu của ngươi đó, bị thiêu mất mạng. Sao có thể như vậy được? Mẫu thân, La Vi Nguyệt, cho dù là phu nhân nhất thời hồ đồ, ngươi cũng không thể thật sự thiêu mất mạng bà ấy. Cho dù ngươi là Dũng Nghị hầu phu nhân, sát hại đích mẫu cũng phải chịu tội nghìn đao vạn cắt. Ta không có,
Rõ ràng là La phu nhân muốn phóng hỏa thiêu mất mạng ta. Các ngươi đừng hòng đổi trắng thay đen. Ngươi trả lại mạng mẹ ta. Kẻ phóng hỏa lấy mạng người ở đâu? Chính là cô ta, Dũng Nghị hầu phu nhân, phóng hỏa thiêu mất mạng đích mẫu. Nha hoàn La phủ đều làm nhân chứng. Đừng chạm vào ta. Ta không có lấy mạng người. Ta là người sống ngay thẳng. Ta đi theo các ngươi là được. Phu nhân, đừng hoảng. Bọn họ không dám làm gì ta đâu. La Vi Nguyệt, ngươi nghĩ không ai dám động vào ngươi sao? Ta muốn cho ngươi mất mạng trong ngục. Đừng mà. La Vi Nguyệt, ngang nhiên hại mất mạng mẫu thân ta. Ta muốn cho ngươi sống trong đau khổ. Mẫu thân ngươi không phải ta lấy mạng. Câm miệng. Nhờ phúc của ngươi, bây giờ cả phủ trên dưới đều cười nhạo ta là đồ rẻ rách. Nhưng không sao cả. Qua đêm nay, ngươi sẽ là con rẻ rách, thối tha, ghê tởm nhất toàn Kim Thành. Ngươi muốn làm gì? Nghe nói ngươi là tên cai ngục ghê tởm và biến thái nhất ở đây. Chơi nát cô ta cho ta. Chơi cho đến mất mạng. Ngươi là nữ tù nhân thứ 100 mà ta chơi rồi đấy. Ta rất có kinh nghiệm. Ngươi chỉ có chút đồ chơi này thôi sao? E là không thỏa mãn được ta. Khẩu vị cũng không nhỏ. Xem ra Dũng Nghị hầu dạy dỗ ngươi không ít. Dẫn ta đến phòng hành hình. Ta cho ngươi xem hầu gia dạy ta bao nhiêu bản lĩnh. Được, mau lại đây. Ta đánh mất mạng cái đồ rác rưởi nhà ngươi. Người đâu? Ăn chậm thôi. Ta đã lo liệu xong rồi. Chỉ cần không dẫn nàng ra ngoài, ở đây làm gì cũng được. Ta biết ngay là chàng sẽ đến. Nếu ta biết phu nhân anh dũng thần võ như vậy thì cũng chẳng cần đến. Còn một việc nữa. La phu nhân là mất mạng rồi bị ném vào lửa. Không ngờ đoàn gia ta đời đời bảo vệ quốc gia lại sinh ra kẻ ngay cả người thân cũng xuống tay được. Kiếp trước đoàn gia Trạch ngay cả cốt nhục của mình cũng có thể sát hại. Hắn sớm đã không còn nhân tính. Đừng sợ. Ta nhất định sẽ bảo vệ nàng chu toàn. Ta không sợ. Cô ta có thể rơi vào kết cục này đều là do cô ta làm nhiều việc ác, tự làm tự chịu. Loại người như cô ta làm ác nhiều điều, sớm muộn cũng gặp báo ứng. Quả không hổ danh là phu nhân của ta. Trước đại nghĩa, quả quyết dứt khoát. Ta còn một việc nữa. Chỉ có phu nhân mới giúp được ta. Việc gì? Mẹ, đều là do tiện nhân La Vi Nguyệt hại mất mạng người. Nữ nhi đã báo thù cho người rồi. Bây giờ tiện nhân La Vi Nguyệt đó
chắc cũng sắp bị trời mất mạng rồi. Đến ngày mai, cả kinh thành sẽ biết cô ta mới là đồ thối tha nhất. Sao lại lạnh thế này? Mẹ, người ở dưới suối vàng nhất định phải phù hộ nữ nhi, mau chóng trở thành hầu phủ phu nhân. Phù hộ, phù hộ, nữ nhi. Mẹ đau quá. Ai? Mẹ thảm quá. Ai đang nói vậy? Ai? Mẹ mất mạng oan uổng quá. Con gái, có ma. Ai? Mẹ thảm quá. Không phải mẹ ta, không phải ta làm. Đừng tìm ta. Đừng tìm ta mà. Không liên quan đến ta. Là người bảo con giả làm La Vi Nguyệt đi mua dầu đồng. Là người muốn thiêu mất mạng tiện nhân đó. Không liên quan đến con. Sao con biết được? Người lại bất cẩn như vậy. Không phải con. Mẹ, người đừng tìm con. Người đi tìm con tiện nhân đó đi. Người đi giúp con lấy mạng cô ta đi. Người muốn lấy mạng ai? The film was translated and narrated by M. Người của nha môn. Hầu gia. Có ma. Có ma đó hầu gia. Dù là ma, bà ấy cũng là mẹ ngươi. Ngươi sợ cái gì? Ngươi sợ là bởi vì ngươi chột dạ. Ngươi đừng tới đây. Đừng tới đây. Thật ra người hại mất mạng mẹ ngươi chính là ngươi. La Vi Nguyệt, sao ngươi lại ở đây? Ngươi không phải nên ở trong mục bị chơi chán đến mất mạng rồi sao? Chuyện ngươi còn thú vị hơn. La Kỳ Vân, ngươi phóng hỏa thiêu mất mạng mẹ ruột, độc ác đến cùng cực. Phải trả giá rồi. Phạm nhân đã khai nhận. Ngươi xem mà làm. Đa tạ hầu gia, phu nhân. Này chân tướng đã rõ. Hạ quan sẽ lập tức giải phạm nhân đi. Bắt lấy. Không phải, các người bắt ta làm gì? Các người bắt cô ta đi. Khoan đã. Ta bị oan. Đều là La Vi Nguyệt giả ma dọa ta. Không phải ta. Chính miệng ngươi thừa nhận cấu kết với La phu nhân, giả dạng ta đi mua dầu đông, phóng hỏa, lấy mạng ta bất thành, liền lấy mạng mẫu thân, muốn giá họa cho ta. Ở đây đều là nhân chứng. Ngươi còn muốn chối cãi? Sao ngươi có thể hồ đồ như vậy, làm ra loại chuyện này? Nhưng La Vi Nguyệt vì muốn thoát thân liền ném đích mẫu vào biển lửa để bà ấy bị thiêu sống, càng là tội ác tại trời. Đúng vậy, Kỳ Vân làm ra việc này chỉ là bị mẫu thân bức bách. La Vi Nguyệt mới là thủ phạm thực sự. Đúng, đều là cô ta, đều là La Vi Nguyệt hại mất mạng mẫu thân ta. Ta muốn cô ta mất mạng. Theo như các ngươi nói, mẫu thân là mất mạng trong biển lửa. Chuyện này còn giả được sao? Nhưng lúc khám nghiệm tử thi, trong miệng La phu nhân không có dấu vết khói hun. Cổ của bà ấy có một vết thương chí mạng. Bà ấy là bị siết cổ mất mạng trước, rồi mới bị ném vào lửa. Vết thương trên cổ La phu nhân là bị nam nhân dùng sức mạnh siết cổ để lại. Dũng Nghị hầu phu nhân quả thật không phải hung thủ. Không, mẹ ta bị siết cổ mất mạng sao? Một nam nhân hận ta đến mức siết cổ mẹ ngươi để hãm hại ta.
Ngươi nghĩ nam nhân này là ai? Đem phạm nhân về thẩm vấn. Ai dám động vào ta? Ta đang mang thai trưởng tôn của Dũng Nghị hầu phủ. Chúc mừng đại công tử có hỉ mạch. The Hạ quan film lập was tức đi, translated chuẩn bị thuốc an thai. and narrated by M Media. Tiện nhân. Ta đang mang thai hài tử của chàng. Chàng còn đánh ta. Tiện nhân này, ta đã bao lâu rồi không chạm vào ngươi. Hài tử này của ngươi rõ ràng là của đám thổ phỉ đó. Tiện nhân. Cắm sừng ta, còn sinh ra hài tử. Toàn kinh thành đều sẽ xem ta làm trò cười. Sinh hài tử ra dưới danh nghĩa của chàng, dùng để cho chàng ứng kiếp. Đây chẳng phải là chuyện tốt đẹp sao? Chàng đừng bận tâm nó là của ai. Tiện nhân nhà ngươi, ta sẽ tử ngươi ngay. Đoàn Gia Trạch, ngươi còn dám động vào ta nữa, ta sẽ lôi ngươi xuống địa ngục. Mẹ ta chính là bị người bóc cổ mất mạng. Hại mẹ ta mất mạng, giờ còn muốn bỏ rơi ta nữa. Hôm nay ta dù có xuống địa ngục cũng phải lôi ngươi theo cùng. Lôi ngươi theo cùng. Kỳ Vân, là ta không tốt. Kỳ Vân, ta là bởi vì quá yêu nàng cho nên mới tức giận như vậy. Sự ra đi của mẹ nàng, ta không phải cố ý. Ta thề, ta nhất định sẽ bù đắp cho nàng. Đợi đứa nhỏ này ứng kiếp xong, đợi ta làm Dũng Nghị hầu, nàng chính là Dũng Nghị hầu phu nhân. Nếu ngươi dám đối xử tệ với ta thì đừng trách ta. Nàng yên tâm, nàng và con đối với ta rất quan trọng. Sao ta có thể đối xử tệ với nàng được? Có người mất mạng rồi. Thật đáng thương. Nhà giàu đúng là phức tạp. Kỳ Vân, nàng còn đang mang thai, sao nàng lại làm chuyện dại dột này? Con trai, cô ta để lại huyết thư, con mau xem đi. Hầu phu nhân là Vi Nguyệt phóng hỏa hại mất mạng đích mẫu, lại đổ tội cho ta. Ta oan ức không nói nên lời, chỉ có thể ra đi để làm chứng minh mọi chuyện. Kỳ Vân, nàng một xác hai mạng, ra đi không nhắm mắt. Ta liều mạng với các ngươi, ép mất mạng cháu dâu đang mang thai, thật là mất hết nhân tính. Đáng để nghìn đao vạn cắt, quá độc ác. Nghìn đao vạn cắt là loại người gì đây? Nghìn đao vạn cắt. Thánh chỉ đến. Thánh thượng nói, vụ án nhà họ La là tranh chấp nội bộ. Nếu hầu gia đại nghĩa diệt thân, để phu nhân gánh tội, thánh thượng cho phép ngươi giữ lại tước vị, lấy công chuộc tội. Ta đây cha mẹ mất sớm, một mình trên chiến trường chinh chiến nhiều năm, ngày tháng trải qua vô vị lắm. Chỉ cần được ở bên phu nhân, dù là làm hầu gia hay làm kẻ tù tội, ta đều cam tâm tình nguyện. Ta sống hai đời, không ngờ lại gặp được một người bất chấp sinh tử vì ta. Hai người này tội ác tại trời, mất mạng không hối cải. Công công, đừng đợi nữa, mau tuyên chỉ đi.
Đoàn Du tiếp chỉ. Phụng Thiên thừa vận. Hoàng đế chiếu viết: vợ chồng Dũng Nghị Hầu ngoan cố không chừa, sát hại người khác, lập tức đưa vào ngục chờ xét xử, miễn chức Dũng Nghị Hầu của Đoàn Du. Do Đoàn Gia Trạch kế nhiệm, Khâm Thử. Tội thần lĩnh chỉ: bệ hạ vạn tuế vạn tuế, vạn vạn tuế. Hầu gia vì ta mà từ bỏ công danh, thật sự không hối hận sao? Hối hận đã muộn rồi. Ngược lại là nàng, có chê một kẻ không chức quyền như ta không? Sao có thể chê chàng chứ? Nếu chúng ta có mệnh ra khỏi ngục, ta muốn cả đời đều ở bên chàng, sinh cho chàng thật nhiều con. Nếu nàng nói như vậy, ta có thể ra khỏi ngục rồi. Chàng có cách ra khỏi ngục, chàng mau nói. Có phải nàng đã quên, trong ngục này còn ra một người nữa? Mẫu thân, con cuối cùng đã làm được hầu gia rồi. Con trai giỏi lắm, mẹ biết con làm được mà. Lời vàng ngọc của thánh thượng phong con làm hầu gia. Lần này Đoàn Du hoàn toàn không thể trở mình nữa rồi. Hiện tại con đã quét sạch mọi chướng ngại. Bây giờ chỉ còn lại một mối nguy hiểm cuối cùng. Ý của mẫu thân là thân thế thật sự của con nên xử lý sạch sẽ rồi. Gặp Dũng Nghị Hầu, con không quỳ xuống bái kiến. Mặt người dạ thú, y phục của hầu gia mặc trên người ngươi thật là làm ô uế. Tiện nhân, mất mạng đến nơi rồi còn cứng miệng. Hầu gia, mau cứu ta ra ngoài. Ta ở đây một câu cũng chưa khai, ta là trung thành. Yên tâm, bọn ta đến chính là muốn cứu người ra ngoài. Được. Đại công tử đã là hầu gia rồi, nhất định phải để ta rời khỏi kinh thành sao? Ta muốn tiếp tục làm quản gia và sống cùng người. Người không muốn đi, vậy thì xuống địa ngục đi. Người lấy mạng ta. Người có biết ta là ai không? Biết. Ngươi là cha ruột của ta, vì vậy ngươi càng phải mất mạng. Ngươi sát hại cha ruột của mình. Ngươi không sợ trời đánh sao? Không có sự tàn nhẫn thì không phải trợ phu. Chỉ cần có thể làm hầu gia, phụ thân, thế tử, ta đều có thể sát hại. Bắt tên sát nhân này lại. Ai là phạm nhân? Kẻ như chó mất chủ, nhà ngươi cũng dám sổ bậy trước mặt ta. Khi người ta đắc ý nhất chính là lúc lơ là nhất. Đoàn Gia Trạch, ngươi thua rồi. Ngươi đã nhận tội rồi. Sát hại La Kỳ Vân, hung thủ sát hại La phu nhân chính là ngươi. Là ta thì đã sao? Ta bây giờ là Dũng Nghị Hầu, ta cái gì cũng không sợ. Cho dù bẩm báo lên hoàng thượng, cũng là hai người các ngươi vượt ngục bỏ trốn, giữa đường sát hại quản gia. Đúng là to gan. Công công, người sao lại ở đây? Người tưởng thánh thượng sẽ bị ngươi che mắt. Thánh chỉ mà hoàng thượng ban là thánh thượng ban cho Dũng Nghị Hầu làm mồi nhử phá án. Cái gì? Thánh chỉ đó là giả. Các ngươi lại dám cấu kết rằng bậy ta, binh bất yếm trá. Ngươi tưởng Dũng Nghị Hầu là dễ làm lắm sao? Ngươi mang tội sát hại 3 mạng người, đủ để lăng trì 3 ngày rồi. Không, ta là Dũng Nghị Hầu, ai cũng đừng hòng bắt ta. Ngươi là tên súc sinh. Súc sinh, mau khoanh tay chịu trói đi. Đoàn Gia Trạch, ngươi đời đời kiếp kiếp đều không thể nào trở thành Dũng Nghị Hầu. Làm chuyện xấu nhiều quá nên mới hóa điên, cũng quá nhẹ nhàng với hắn rồi. Đưa hắn đến nha môn. Vâng.
Nàng hôn mê 3 ngày 3 đêm, cuối cùng cũng tỉnh. Đoàn Gia Trạch mất mạng rồi sao? Hắn bị xử tội tử, phơi thây 3 ngày. Bây giờ hải cốt đang phơi ngoài chợ, không có ai đến nhặt xác. Thiện ác rồi cũng có kết quả, ân oán 2 đời cuối cùng cũng kết thúc. Nàng không có gì muốn nói với ta sao? Đương nhiên là có. Chỉ là đây là một câu chuyện rất dài. Thân thể vừa mới khỏe lại, nàng đã muốn đi rồi sao? Chàng đã biết câu chuyện của ta rồi. Ta bịa đặt nói dối để thành thân với chàng. Thật ra đều là vì báo thù. Cái bẫy đã giăng sẵn. Trò lừa gạt này chẳng hề có một chút chân tình nào sao? Bây giờ nói những điều này thì còn có ý nghĩa gì nữa? Theo như lời nàng nói, ta đã sớm nên mất mạng trong tay gian tế. Nàng muốn mọi thứ trở lại đúng quỹ đạo, là muốn ta mất mạng ngay bây giờ sao? Nói gì vậy chứ? Vì ta mà ở lại, được không? Đường đường là Dũng Nghị Hầu, hóa ra cũng biết dùng mỹ sắc để giữ người sao? Vậy mỹ sắc có hiệu quả không? Chút này thì sao đủ? Vậy tối nay bổn hầu sẽ dùng toàn bộ thân tâm giữ lại phu nhân của ta. Vậy hầu gia muốn giữ ta một đời sao? Một đời thì sao đủ? Đời đời kiếp kiếp ta đều muốn nàng làm phu nhân của ta.